Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Thang Thư Sinh Tứ Tập 19. Bản chất của nghiệp lực và uy lực của cần tự nghiệp. Ngài giải thích, nghiệp lực thực chất là sức mạnh tổng hợp của các thói quen, hành vi, lời nói và suy nghĩ xuất phát từ thân, khẩu, ý của chúng ta. Chúng sinh trải qua muôn vàn kiếp luân hồi đã tích lũy biết bao nhiêu chứng tự nghiệp. Tùy theo nhân duyên hội đủ, các hạt giống này sẽ phát động. Ngài phân chia nghiệp thành hai loại hoàn toàn chính. Một loại là tích lũy nghiệp, một loại là cạn tự nghiệp. Sự phân chia này chính là chìa khóa để hiểu tại sao có những trường hợp dường như rất khó lý giải nếu chỉ nhìn nghiệp lực theo cách thông thường. Tích lũy nghiệp là toàn bộ những nghiệp lành hoặc nghiệp ác được chặt chứa, tích tụ từ đời này qua đời khác. Đó không phải là một hành động riêng lẻ, cũng không phải một suy nghĩ thoáng qua, mà là sự tích lũy lâu dài của vô số hành vi, lời nói và ý nghĩ. Những gì con người thường gọi là tính cách, khuynh hướng hay thói quen thực chất đều có liên hệ với sự tích lũy này. Có người dễ nổi nóng, có người giàu lòng thương, có người thích giúp đỡ, có người luôn ích kỷ và nghi ngờ. Theo cách nhìn mà Ngài đang trình bày, những điều đó không phải ngẫu nhiên xuất hiện. Chúng là kết quả của vô số chứng từ đã được vun bồi từ trước, nhưng Ngài chưa dừng lại ở đó. Ngài đang dẫn người đọc tới một nhận thức sâu hơn. Dù tích lũy nghiệp rất lớn, rất mạnh và được hình thành trong thời gian dài, nhưng vẫn còn một loại nghiệp khác có khả năng tác động trực tiếp vào thời điểm quyết định nhất của đời người. Đó là cần tự nghiệp. Là loại nghiệp phát động thình lình và mạnh mẽ ngay trong giờ phút chuẩn bị trút hơi thở cuối cùng. Điều thú vị nằm ở chỗ Ngài không mô tả cần tự nghiệp như một phần riêng biệt tách khỏi đời sống trước đó. Ngài gọi đó là loại nghiệp phát động, nghĩa là vào thời điểm cận kề cái chết, trong vô số chứng từ đang tiềm ẩn sẽ có một dòng nghiệp nổi lên mạnh mẽ nhất. Và chính dòng nghiệp đó sẽ trở thành luật đầy định hướng cho cuộc chuyển sinh tiếp theo. Đây chính là lý do Tự thư Tây Tạng đặc biệt chú trọng đến trạng thái tâm thức lúc lâm chung. Bởi vì khi ấy, một niềm khởi lên có thể mang ý nghĩa vô cùng quan trọng. Một niềm sân hận, một niềm tham luyến, một niềm sợ hãi, hay một niềm thanh tịnh. Tất cả đều có khả năng ảnh hưởng đến hướng đi kế tiếp của thần thức. Nếu quan sát kỹ sẽ thấy, điều mà Ngài thực sự muốn nói có lẽ là giờ phút cuối cùng không phải là một khoảnh khắc bình thường. Đó là thời điểm mà toàn bộ đời sống nội tâm được kết tinh lại thành một lực chuyển hướng rất mạnh. Loại nghiệp này có uy lực vô cùng khủng khiếp. Và để giải thích cho nhận định đó, Cổ thư đã đưa ra một ví dụ rất đáng suy ngẫm. Một người cả đời làm rất nhiều việc lành đáng kể. Thoạt nhìn, nhiều người sẽ nghĩ rằng người này chắc chắn phải có một kết quả tốt đẹp sau khi chết. Nhưng Ngài lại đặt ra một tình huống khác. Ngay trước khi nhắm mắt xuôi tay vì một lý do nào đó, người này lại nổi lên một cơn giận dữ tột độ, oán hận khôn nguôi hoặc gây ra một ác nghiệp nghiêm trọng. Đây chính là điểm xoay chuyển của toàn bộ lập luận. Ngài đang muốn nhấn mạnh rằng thời điểm cuối cùng của đời người mang một ý nghĩa đặc biệt. Không phải vì nó xóa bỏ mọi nghiệp lực trước đó, mà vì nó trở thành động lực phát động đầu tiên sau khi chết. Giống như một con thuyền đã tích trữ rất nhiều năng lượng trong suốt cuộc hành trình. Nhưng hướng chuyển động cuối cùng lại phụ thuộc vào cú đầy ngay lúc rồi bền. Theo cách giải thích của Cố thư, cẩn tự nghiệp chính là cú đầy ấy. Vì thế nó có thể lôi kéo thần thức đi về một cảnh giới tương ứng với trạng thái tâm thức vừa khởi lên. Chính cái cân tự nghiệp ác này sẽ lập tức phát động, kéo ghi thần thức của họ đọa lạc thẳng vào 3 đường ác, địa ngục, ngạ quỷ hoặc súc sinh, ngay sau khi chết. Nếu như vậy, những công đức tích lũy có mất đi không? Ngài đặc biệt nhấn mạnh một điểm rất quan trọng. Dĩ nhiên, quy luật nhân quả là công bằng tuyệt đối. Những nghiệp lành mà họ tích lũy bấy lâu nay không hề bị mất đi. Điều này giúp người đọc tránh một sự hiểu lầm rất lớn. Cân tự nghiệp mạnh, nhưng không có nghĩa nó xóa sạch toàn bộ những gì đã được tạo dựng trước đó. Theo cách giải thích của Ngài,
Các nghiệp lành vẫn còn nguyên vẹn. Chúng chỉ tạm thời bị nén lại ở trạng thái tiềm ẩn, chưa có cơ hội phát động. Sau khi quả báo của cạn tự nghiệp đã chấm dứt, những chứng tử thiền lành ấy vẫn tiếp tục vận hành theo định luật nhân quả. Đây mới là điều đáng suy ngẫm. Ngài không mô tả nghiệp lực như một bản án cố định. Ngài đang mô tả một tiến trình vận động liên tục của nhiều dòng nhân quả khác nhau. Dòng nào đủ điều kiện thì phát động trước, dòng nào chưa đủ điều kiện thì tiếp tục chờ đợi. Và chính vì cạn tử nghiệp có khả năng phát động mạnh mẽ vào thời khắc cuối cùng, nên các danh sư Tây Tạng mới đặc biệt nhấn mạnh việc giữ gìn tâm thức thanh tịnh trong giờ phút lâm chung. Bởi đối với tứ thư Tây Tạng, đó không chỉ là giờ phút kết thúc một đời người, đó còn là thời điểm mở ra cánh cửa cho một hành trình mới của thần thức. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.